Trong tháng 11 này, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có hàng loạt hoạt động ngoại giao quan trọng như tham dự hội nghị khí hậu COP27, hội nghị thượng đỉnh ASEAN và hội nghị G20. Tại đây, ông sẽ gặp lãnh đạo nhiều nước trên thế giới như Trung Quốc, Hàn Quốc hay Nhật Bản để bàn về rất nhiều vấn đề nổi cộm như chiến sự Ukraine, khủng hoảng kinh tế thế giới và cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Với việc cuộc bầu cử giữa kỳ vừa qua, Đảng Dân Chủ giành được kết quả tích cực hơn dự kiến, một tiếng nói đầy trọng lượng của Đảng Cộng Hòa yêu cầu ông Donald Trump hoãn kế hoạch tuyên bố tranh cử Tổng thống lần 2 năm 2024. Ở châu Á, Chủ tịch Trung Quốc kêu gọi quân đội sẵn sàng cho chiến tranh. Iran cũng mới có tuyên bố khiến phương Tây lạnh người liên quan tới tên lửa siêu thanh. Những vấn đề nổi cộm khác trên thế giới. Diễn viên nổi tiếng Iran ủng hộ phong trào nữ quyền. Taliban tiếp tục giới hạn quyền của phụ nữ Afghanistan. Tất cả sẽ có trong thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Joe Biden bắt đầu chuyến công du kéo dài một tuần tới Ai Cập và châu Á vào thứ Năm ngày 10 tháng 11 để triển khai một số chính sách đối ngoại, được thúc đẩy bởi màn thể hiện tốt hơn mong đợi của Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử giữa kỳ vừa qua. Ông Biden sẽ rời hội nghị thượng đỉnh khí hậu quốc tế ở Ai Cập vào ngày 11 tháng 11 tới cuộc họp ASEAN và hội nghị cấp cao Đông Á ở Campuchia vào ngày 12 và 13 tháng 11. Sau đó, qua cuộc họp thường niên của G20, nhóm 20 quốc gia công nghiệp phát triển ở Indonesia từ ngày 14 đến 16 tháng 11. Ông sẽ có cuộc gặp trực tiếp đầu tiên với người đồng cấp Trung Quốc Tập Cận Bình tại G20, nơi ông hy vọng trao đổi về làn ranh đỏ với Trung Quốc, nói chuyện với các đồng minh về việc trừng phạt kinh tế Nga và thảo luận về việc kiềm chế Triều Tiên sau các vụ thử tên lửa liên tục. Ông Biden nói với các phóng viên vào thứ Tư ngày 9 tháng 11 rằng mục tiêu của ông là hiểu sâu hơn về các ưu tiên và mối quan tâm của Trung Quốc. Trong cuộc gặp dự kiến bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali, ông cũng sẽ thảo luận về Đài Loan với lãnh đạo Trung Quốc. Ông muốn vạch ra ranh giới đỏ của mỗi bên, hiểu những gì phía Trung Quốc tin là lợi ích quốc gia của họ, thảo luận về lợi ích của Hoa Kỳ và xác định xem chúng có xung đột với nhau hay không. Các quan chức Mỹ cho biết họ đã tiến hành một cuộc gặp trực tiếp giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Biden nhậm chức vào tháng 1 năm 2021. Họ đã nói chuyện qua điện thoại cũng như gặp trực tuyến một số lần. Ông Matthew Goodman, Phó Chủ tịch cấp cao phụ trách kinh tế tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế cho biết, câu hỏi lớn là hai nhà lãnh đạo sẽ đi theo kiểu hòa giải hơn hay thách thức hơn. Cả hai đã vượt qua các sự kiện chính trị trong năm nay. Ông đề cập đến Đại hội Đảng của Trung Quốc và cuộc bầu cử giữa kỳ của Mỹ, nên sẽ có nhiều lý do hơn để họ cố gắng tìm ra điểm chung so với trước đây. Ông Biden cũng sẽ tái khẳng định cam kết của Mỹ đối với khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, một trật tự quốc tế dựa trên luật lệ ở Biển Đông, đồng thời thảo luận về thương mại và mối quan hệ của Trung Quốc với các nước trong khu vực. Căng thẳng đã tăng giữa Hoa Kỳ với Trung Quốc về vấn đề Đài Loan, đặc biệt là sau chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi tới hòn đảo đầu năm nay. Hôm thứ Tư, mùng 9 tháng 11, ông Biden cho biết viện trợ của Hoa Kỳ cho Ukraine sẽ tiếp tục không bị gián đoạn. Bất kỳ thỏa hiệp chuyển nhượng lãnh thổ nào giữa hai nước cũng tùy thuộc vào Ukraine. Ông hy vọng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẵn sàng nói chuyện về việc hoán đổi tù nhân để có thể thả tự do cho ngôi sao bóng rổ Brittney Griner đang bị giam ở Nga. Ông Putin sẽ không trực tiếp tham dự hội nghị thượng đỉnh G20, nhưng sẽ tham gia một trong các cuộc họp bằng hình thức trực tuyến. Indonesia cũng mời Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, người sẽ không tham gia trực tiếp mà chỉ phát biểu trực tuyến. Ông Biden cũng sẽ gặp Thủ tướng Fumio Kishida của Nhật Bản và Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk-yeol tại hội nghị thượng đỉnh ASEAN ở Campuchia vào ngày 13 tháng 11 để thảo luận về ngăn chặn chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Trong phát biểu ngày 11 tháng 11 tại hội nghị thượng đỉnh COP27 ở Ai Cập, ông Biden dự kiến sẽ nhắc đến việc 196 nước ký thỏa thuận khí hậu Paris để hạn chế sự nóng lên toàn cầu. Mỹ sẽ thảo luận trong các cuộc họp song phương lẫn đa phương về cách hợp tác với các nước đang phát triển để giảm lượng khí thải, như nỗ lực của Hoa Kỳ giảm khí carbon trong các lĩnh vực vận tải biển, đẩy mạnh phát triển năng lượng xanh và cam kết giảm phát thải khí methane. Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây cho biết ông dự định tái tranh cử và có khả năng sẽ đưa ra quyết định cuối cùng vào đầu năm 2023, sau khi tuyên bố kết quả cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ hôm 8 tháng 11 là tốt cho Đảng Dân Chủ. Các quan chức Nhà Trắng bày tỏ cảm giác rằng
Đảng Dân Chủ đã làm tốt hơn mong đợi. Không có một làn sóng Đảng Cộng Hòa giành chiến thắng như dự đoán trước đó. Ông Biden, người bước sang tuổi 80 vào tháng này, phải đối mặt với những câu hỏi về việc liệu có tranh cử nhiệm kỳ 2 hay không. Một cố vấn của ông Biden cho biết các cuộc thảo luận chuẩn bị cho chiến dịch năm 2024 đang được tiến hành. Ông Biden nói với các phóng viên tại Nhà Trắng, ý định của chúng tôi là tiếp tục, đó là ý định của chúng tôi, đây cũng là quyết định của gia đình. Ông Biden cho biết gia đình muốn ông tranh cử và ông không cảm thấy vội vàng khi đưa ra quyết định cuối cùng trong thời gian tới. Ông sẽ làm như vậy mà không liên quan đến bất kỳ đối thủ nào, như cựu Tổng thống Donald Trump, người dự kiến cũng sẽ tái tranh cử. Khi được hỏi các nhà lãnh đạo thế giới khác nên nhìn nhận thế nào về thời điểm này đối với nước Mỹ và việc ông Trump có khả năng tái tranh cử, ông Biden cho biết câu trả lời vì sao ông tranh cử là đảm bảo ông Trump sẽ không bao giờ trở lại nắm quyền. Ông nói, chúng tôi phải chứng minh rằng ông ấy sẽ không nắm quyền nếu tranh cử, đảm bảo rằng ông ấy theo những nỗ lực hợp pháp của chúng tôi sẽ không bao giờ trở thành Tổng thống một lần nữa. Ông Trump đã chỉ trích mạnh mẽ các chính sách của Tổng thống Biden và cho biết ông sẽ đưa ra thông báo về kế hoạch của mình vào tuần tới. Ông Biden với tâm trạng vui vẻ đã trò chuyện với các phóng viên gần 1 giờ trong Nhà Trắng và nói về một loạt vấn đề, bao gồm mối quan hệ của tỷ phú Elon Musk với các quốc gia khác. Ông nhẹ nhàng chỉ trích các phóng viên vì đã dự đoán dựa trên các cuộc thăm dò dư luận về thất bại lớn cho Đảng Dân Chủ sau cuộc bầu cử giữa kỳ. Đến nay, Đảng Cộng Hòa đang dẫn trước Dân Chủ tại Hạ viện, nhưng rất nhiều ứng viên của họ đã thất bại dù thăm dò cho rằng sẽ giành chiến thắng. Tại Thượng viện, cuộc đua vẫn xít sao. Một làn sóng chiến thắng cho Đảng Cộng Hòa đã không diễn ra. Tuy nhiên, ông cũng thừa nhận rằng kết quả này cho thấy người Mỹ đang thất vọng. Lạm phát là một vấn đề lớn với các cử tri. Ông Biden cũng nói rằng ông đã chuẩn bị để làm việc với các đảng viên Cộng Hòa một khi họ kiểm soát một trong 2 viện Quốc hội. Ông sẽ nói chuyện với lãnh đạo Đảng Cộng Hòa tại Hạ viện Kevin McCarthy và khi trở về sau chuyến công du châu Á, sẽ mời các lãnh đạo Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa đến Nhà Trắng để thảo luận những ưu tiên trong tương lai. Cô Kayleigh McEnany, cựu thư ký báo chí Nhà Trắng của Tổng thống Trump và hiện là một chuyên gia phân tích của xu hướng bảo thủ trên kênh Fox News, mới đây đã thúc giục cựu Tổng thống Trump hoãn tuyên bố tranh cử Tổng thống năm 2024. Cách đây mấy hôm, ông Trump cho biết sẽ có thông báo lớn vào ngày 15 tháng 11, khả năng về quyết định ứng cử chính thức của ông cho cuộc đua năm 2024. Nhưng với việc Đảng Cộng Hòa có thành tích tệ hơn dự đoán sau cuộc bầu cử giữa kỳ, phần lớn trách nhiệm được đổ vào ông Trump, nên ý kiến của cô McEnany là đề nghị ông nên tạm gác lại kế hoạch. Không chỉ cô McEnany, một số chính trị gia Đảng Cộng Hòa thời gian qua cũng cho rằng nhiều ứng viên đảng này thất bại vì ông Trump tuyên bố ủng hộ. Điều này khiến các cử tri vốn không có thiện cảm với ông Trump muốn quay sang bỏ phiếu cho ứng viên Dân Chủ. Theo cô McEnany, Đảng Cộng Hòa hiện tại nên tập trung vào việc giành được Thượng viện thông qua cuộc đua giữa thượng nghị sĩ đương nhiệm Raphael Warnock của Đảng Dân Chủ và cựu cầu thủ bóng đá Herschel Walker đại diện cho Đảng Cộng Hòa vào ngày 6 tháng 12. Thời báo Nhân dân, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc mới đây đưa tin, Chủ tịch nước này Tập Cận Bình đã nói với quân đội rằng cần tập trung toàn bộ sức lực vào tư thế sẵn sàng chiến đấu. Hình ảnh lãnh đạo cao nhất của Trung Quốc, người vừa đảm bảo nhiệm kỳ thứ 3 sau Đại hội 20, mặc bộ quân phục trong chuyến thăm một trung tâm chỉ huy, được đăng tải nổi bật trên trang nhất của Nhân dân Thời báo vào hôm 9 tháng 11. Lãnh đạo Trung Quốc phát biểu được tờ báo trích dẫn rằng quân đội phải tăng cường toàn diện huấn luyện để chuẩn bị cho chiến tranh. Hãy tập trung tốt cả năng lượng của bạn vào chiến đấu, làm việc chăm chỉ để chiến đấu và nâng cao khả năng chiến thắng. Quân đội phải kiên quyết bảo vệ chủ quyền quốc gia và an ninh quốc gia, vì Trung Quốc đang ở trong tình trạng an ninh bất ổn và không chắc chắn. Ông Willie Lam, một thành viên cấp cao tại quỹ Jamestown có trụ sở tại Washington cho biết, ông ấy đang gửi một thông điệp tới Hoa Kỳ và Đài Loan. Mặc dù sức mạnh quân sự của Trung Quốc chưa ngang bằng với Mỹ, nhưng việc ra quyết định của ông ấy không phải lúc nào cũng dựa trên sự tính toán hợp lý. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nhiều lần cam kết rằng Mỹ sẽ bảo vệ Đài Loan. Sau khi Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi thăm hòn đảo vào tháng 8, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Hoa đã di chuyển nhiều tàu chiến và máy bay chiến đấu đến gần đường trung tuyến, biên giới không chính thức giữa Trung Quốc đại lục và đảo Đài Loan ở eo biển Đài Loan. Tuần này, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã chỉ trích chuyến thăm đảo Đài Loan của Bộ trưởng Thương mại Anh Greg Hans và yêu cầu chính phủ Anh ngừng gửi những tín hiệu sai tới các lực lượng muốn đảo Đài Loan độc lập, bởi Đài Loan là một phần lãnh thổ của Trung Quốc. Hy vọng rằng phía Anh sẽ tôn trọng chính sách một Trung Quốc.
Tướng Amirali Hajizadeh, chỉ huy đơn vị hàng không vũ trụ thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo của Iran mới đây cho biết, nước này đã phát triển loại tên lửa siêu thanh có khả năng xuyên thủng mọi hệ thống phòng thủ. Tên lửa siêu thanh, giống như tên lửa đạn đạo truyền thống, có thể mang vũ khí hạt nhân nhưng bay với tốc độ gấp 5 lần âm thanh. Hãng thông tấn Fars của Iran dẫn lời tướng Hajizadeh nói, tên lửa đạn đạo siêu thanh này được phát triển để chống lại các lá chắn phòng không. Nó có thể phá vỡ tất cả các hệ thống phòng thủ tên lửa, sẽ mất nhiều thập kỷ trước khi một hệ thống có khả năng đánh chặn nó được phát triển. Tên lửa này nhắm vào các hệ thống chống tên lửa của đối phương, thể hiện một bước nhảy vọt trong lĩnh vực chế tạo tên lửa của nước Cộng hòa Hồi giáo. Thông báo được đưa ra vài ngày sau khi Iran thừa nhận đã gửi máy bay không người lái đến Nga, nhưng làm trước khi Nga tấn công Ukraine. Tờ Washington Post ngày 16 tháng 10 đưa tin Iran chuẩn bị chuyển tên lửa cho Nga, nhưng Tehran bác bỏ thông tin, cho đó là hoàn toàn sai sự thật. Không giống như tên lửa đạn đạo, tên lửa siêu thanh bay trên quỹ đạo thấp trong khí quyển nên có khả năng tiếp cận mục tiêu nhanh hơn. Việc Triều Tiên thử tên lửa siêu thanh vào năm ngoái đã làm dấy lên lo ngại về một cuộc chạy đua sở hữu công nghệ này. Theo CNN, Nga hiện đang dẫn đầu việc phát triển tên lửa siêu thanh, theo sau là Trung Quốc và Mỹ, trong khi các quốc gia như Hoa Kỳ đã phát triển hệ thống được thiết kế để phòng thủ chống lại tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo, thì khả năng theo dõi và hạ gục tên lửa siêu thanh vẫn còn là một câu hỏi bỏ ngỏ. Nữ diễn viên hàng đầu Iran là cô Tehraneh Alidosti đã đăng một bức ảnh của mình trên Instagram mà không có khăn trùm đầu để bày tỏ sự ủng hộ đối với các cuộc biểu tình đòi nữ quyền trên toàn quốc. Một dấu hiệu khác cho thấy phong trào biểu tình đã nhận được sự ủng hộ từ mọi tầng lớp xã hội. Được biết đến nhiều nhất với vai diễn trong bộ phim Người bán hàng, cô đã giành được giải thưởng của Viện Hàn lâm Nghệ thuật Iran năm 2017. Cô cũng ủng hộ bằng cách đăng một tấm hình trên Instagram có nội dung "Phụ nữ, cuộc sống tự do" bằng tiếng Kurd, một khẩu hiệu phổ biến trong các cuộc biểu tình gần đây. Các cuộc biểu tình liên tục diễn ra ở Iran sau cái chết của một phụ nữ người Kurd tên Mahsa Amini vào ngày 16 tháng 9 khi đang bị cảnh sát đạo đức bắt giữ vì không mặc trang phục phù hợp. Đây là những thách thức lớn nhất đối với chính quyền giáo sĩ Iran kể từ cuộc cách mạng năm 1979. Cô Alidosti, một nghệ sĩ Iran khác, đã viết một bài thơ trên Instagram để thể hiện sự ủng hộ các cuộc phản kháng. Cô Alidosti đã đăng nhiều bài trên Instagram để chỉ trích các giáo sĩ lạm quyền trong quá khứ. Kể từ khi bắt đầu cuộc biểu tình, ít nhất 5 nữ diễn viên Iran đã đăng ảnh của họ mà không có khăn trùm đầu, nhằm thể hiện tình đoàn kết với các cuộc phản kháng mà phụ nữ đóng vai trò chủ đạo. Các quan chức Iran, những người đổ lỗi cái chết của cô Amini do vấn đề sức khỏe từ trước, nói rằng tình trạng bất ổn đã gia tăng bởi các thế lực nước ngoài xúi giục, bao gồm Hoa Kỳ, Israel, Ả Rập Xê Út và các lực lượng ly khai. Taliban mới đây đã cấm phụ nữ Afghanistan vào công viên và hội chợ công cộng ở thủ đô Kabul. Quyết định mới được đưa ra trong tuần này đã đẩy phụ nữ ra khỏi những không gian công cộng ngày càng bị thu hẹp, nơi vốn đã khiến họ bị cấm đi lại mà không có nam giới hộ tống và buộc phải đội khăn trùm đầu bất cứ khi nào ra khỏi nhà. Các trường học dành cho nữ sinh ở tuổi vị thành niên cũng đã đóng cửa hơn một năm trên hầu hết đất nước. Ông Mohammad Aqib Sadegh Mohaji, phát ngôn viên chính phủ do Taliban dựng lên nói, trong 15 tháng qua, chúng tôi đã cố gắng để thực hiện những điều luật cần thiết. Tuy nhiên, nhiều nơi, quy định vẫn bị vi phạm. Những giáo lý chủ chốt nên được tôn trọng. Tin tức về lệnh cấm trên đã khiến phụ nữ và những người điều hành công viên, những người đã đầu tư rất nhiều vào việc phát triển cơ sở hạ tầng, cảm thấy hoang mang. Một bà mẹ có con gái đang chơi trong công viên nói với AFP, không có trường học, không có việc làm, ít nhất chúng tôi cũng có một nơi để vui chơi chứ. Chúng tôi thấy buồn và chán ngán với việc suốt ngày ở nhà, đầu óc mệt mỏi. Tại sao đến thời điểm này vẫn còn những chính sách phân biệt giới tính cực đoan như vậy? Một phụ nữ 21 tuổi ở thủ đô Kabul nói, chúng tôi cảm thấy mệt mỏi khi bị nhốt ở nhà. Rõ ràng trong đạo Hồi, phụ nữ được phép ra ngoài khi đi thăm công viên. Khi bạn bị tước quyền mất tự do thì sống ở đây còn có ý nghĩa gì nữa? Ông Habib Zanjarai, nhà đầu tư phát triển một khu phức hợp công viên giải trí ở thủ đô Kabul lo ngại mình có thể phải đóng cửa công ty. Nếu không có phụ nữ, lũ trẻ sẽ không tới đây chơi một mình. Ông cảnh báo những sắc lệnh vô lý như thế này sẽ không khuyến khích đầu tư nước ngoài vào Afghanistan, ảnh hưởng tới thu ngân sách. Ông Mohammed Tamin, nhân viên trong một công viên ở thủ đô Kabul nói, đây là một tin xấu. Mỗi con người đều cần có nhu cầu giải trí, đặc biệt là trẻ em. Người Hồi giáo cần phải được giải trí, tiếp xúc với thiên nhiên, đặc biệt sau khi đất nước đã trải qua 20 năm chiến tranh đầy khổ đau. Chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.